Sự bùng nổ của các mô hình ngôn ngữ lớn đã định hình lại toàn diện phương thức con người tương tác với dữ liệu. Tuy nhiên, giới học thuật và các kỹ sư hệ thống nhanh chóng nhận ra một lỗ hổng chí mạng trong kiến trúc suy luận của chúng, ảo giác thông tin hay hallucination. Khi bị ép buộc phải trả lời các truy vấn nằm ngoài tập dữ liệu huấn luyện, đặc biệt là các thông tin nội bộ mang tính đặc thù của doanh nghiệp, các mô hình này không từ chối trả lời. Thay vào đó, chúng sử dụng xác suất thống kê để ngoại suy và tự động sinh ra các đoạn văn bản hoàn toàn sai lệch nhưng lại được trình bày dưới một phong thái vô cùng tự tin và logic. Điều này tạo ra những rủi ro không thể chấp nhận được trong các môi trường đòi hỏi độ chính xác tuyệt đối như tài chính, y tế hay quản trị hệ thống. Chúng ta cần một giải pháp can thiệp trực tiếp vào bộ nhớ của trí tuệ nhân tạo. Để giải quyết bài toán sai lệch xác suất này, kiến trúc Retrieval Augmented Generation, gọi tắt là RAG, đã được giới thiệu và nhanh chóng trở thành tiêu chuẩn công nghiệp mới. RAG không phải là một thuật toán đơn lẻ, mà là một mô hình đường ống hệ thống, đóng vai trò là cây cầu kết nối giữa khả năng suy luận ngôn ngữ xuất chúng của AI và tính chính xác, cập nhật liên tục của hệ thống cơ sở dữ liệu nội bộ. Thay vì bắt mô hình ngôn ngữ phải tự nhớ lại kiến thức, RAG cung cấp cho nó một cơ chế mở sách để tra cứu thông tin ngay trong thời gian thực. Cơ chế này loại bỏ hoàn toàn việc phụ thuộc vào trọng số nội tại của mô hình, biến AI từ một cuốn bách khoa toàn thư khép kín thành một cỗ máy xử lý dữ liệu động. Để hiểu được cơ chế vận hành của đường ống RAG, chúng ta phải đi sâu vào nền tảng của xử lý ngôn ngữ tự nhiên. Máy tính vốn dĩ không có khả năng thấu hiểu ngữ nghĩa của văn bản thô. Do đó, mọi cấu trúc ngôn ngữ của con người đều phải trải qua một quá trình ép kiểu được gọi là vector embedding. Đây là một phép biến đổi toán học, trong đó một từ vựng, một câu văn hoặc một tài liệu được ánh xạ thành một mảng số thực đa chiều. Trong không gian hình học này, khoảng cách vật lý giữa các tọa độ chính là thước đo cho sự tương đồng về mặt ý nghĩa. Những khái niệm mang nội hàm tương tự nhau sẽ được thuật toán tự động nhóm lại thành các cụm nằm sát nhau trong không gian vô tận, tạo tiền đề cho việc tìm kiếm dựa trên ngữ cảnh thay vì chỉ khớp chính xác từ khóa. Bắt đầu với pha nạp dữ liệu, chúng ta đối mặt với một rào cản kỹ thuật cơ bản. Mọi mô hình ngôn ngữ đều có giới hạn bộ nhớ ngắn hạn, được gọi là context window. Bạn không thể nạp toàn bộ một cơ sở dữ liệu khổng lồ vào bộ nhớ của mô hình trong một lần truy vấn. Điều đó sẽ gây ra hiện tượng tràn bộ nhớ hoặc suy giảm khả năng tập trung của thuật toán. Giải pháp bắt buộc ở đây là chunking hay băm nhỏ dữ liệu. Các tài liệu phi cấu trúc như PDF, Word hay HTML sẽ được các thuật toán phân tách chạy dọc theo cấu trúc ngữ nghĩa, chia cắt văn bản thành các khối thông tin nhỏ hơn, độc lập và có ý nghĩa trọn vẹn. Mỗi khối dữ liệu này sẽ được đính kèm các siêu dữ liệu cấu trúc nhằm bảo toàn nguồn gốc xuất xứ trước khi tiến vào các bước chuyển đổi tiếp theo. Sau khi dữ liệu đã được chuẩn hóa thành các khối thông tin tiêu chuẩn, chúng được đưa qua một hộp đen tính toán khổng lồ, mô hình embedding. Đây thường là các mạng neuron sâu được huấn luyện với hàng tỷ tham số, chuyên biệt hóa cho việc trích xuất đặc trưng ngôn ngữ. Bằng các phép nhân ma trận phức tạp và các thuật toán tính toán tensor cường độ cao, văn bản thô bị phá vỡ và tái cấu trúc hoàn toàn. Đầu ra của quá trình này không còn là những ký tự con người có thể đọc được, mà là những dòng chảy dữ liệu mang định dạng ma trận số thực đa chiều. Ở khoảnh khắc này, tri thức của con người đã chính thức hóa thân thành ngôn ngữ nguyên thủy của toán học máy học. Lượng dữ liệu vector khổng lồ vừa được sinh ra không thể được lưu trữ trong các hệ quản trị cơ sở dữ liệu quan hệ truyền thống. Chúng ta cần những cỗ máy hạ tầng chuyên biệt được gọi là vector database, với các đại diện tiêu biểu như Milvus, Python hay Quadrant. Khi các vector mang theo tri thức ồ ạt đổ vào hệ thống, thuật toán lập chỉ mục không gian sẽ ngay lập tức được kích hoạt. Hàng triệu điểm dữ liệu này không trôi nổi tự do, thông qua các thuật toán phân cụm ngữ nghĩa, chúng tự động định vị và hút lấy nhau. Kết quả là một dải ngân hà dữ liệu được tổ chức cực kỳ chặt chẽ, nơi mọi thông tin liên quan đến nhau đều được sắp xếp ở các tọa độ lân cận, sẵn sàng cho việc truy xuất với độ trễ chỉ tính bằng miligiây. Hệ thống hạ tầng đã hoàn thiện, và đây là lúc chu trình truy xuất bắt đầu khi người dùng cuối gửi đi một truy vấn thực tế. Khác với các công cụ tìm kiếm truyền thống, hệ thống RAG không lấy nguyên văn câu hỏi này để đi quét tìm từ khóa. Vì cơ sở dữ liệu hiện tại chỉ chứa các mảng số, nguyên tắc đối xứng trong toán học bắt buộc câu hỏi của người dùng cũng phải trải qua quá trình biến đổi tương tự. Truy vấn ngay lập tức được hệ thống đánh chặn, đẩy qua mô hình embedding một lần nữa để chuyển hóa thành một vector truy vấn. Lúc này, cả kho dữ liệu và câu hỏi đã đồng nhất về mặt ngôn ngữ biểu diễn, đó là các mảng số thực trong không gian n chiều. Vector truy vấn tiến vào cơ sở dữ liệu như một radar quét không gian đa chiều. Thuật toán K-nearest neighbors bắt đầu thực hiện hàng triệu phép tính để tìm ra những điểm dữ liệu lân cận nhất. Trái tim của phép đo lường này chính là công thức Cosine similarity. Bằng cách tính toán tích vô hướng của hai vector chia cho tích độ dài của chúng, hệ thống đo lường được góc mở giữa vector truy vấn và các vector dữ liệu. Góc càng hẹp, mức độ tương đồng về ngữ nghĩa càng cao. Quá trình tính toán tinh vi này diễn ra ngầm trong nền tảng backend,
Nhanh chóng khóa mục tiêu và tinh lọc ra top những vector có khoảng cách hình học gần nhất với câu hỏi ban đầu. Khi các vector có độ tương đồng cao nhất đã được định vị, máy tính phải thực hiện quá trình đảo ngược hình thái. Các tọa độ toán học vô tri này bản thân nó không thể dùng để sinh văn bản. Thông qua các hàm truy xuất siêu dữ liệu hay metadata, hệ thống ánh xạ các tọa độ số này ngược trở lại thành các đoạn văn bản nguyên gốc ban đầu. Quá trình dịch ngược này có độ phức tạp thuật toán thấp nhưng mang tính quyết định, bởi nó kéo tri thức từ không gian máy tính trở lại thế giới ngôn ngữ của con người. Những khối văn bản vừa được phục hồi này chính là nguồn ngữ cảnh chính xác tuyệt đối, chứa đựng câu trả lời mà người dùng đang tìm kiếm. Chúng ta bước vào pha kiến trúc quan trọng nhất, xây dựng siêu câu lệnh thông qua các framework điều phối như LangChain. Khối văn bản ngữ cảnh vừa được trích xuất và câu hỏi gốc của người dùng sẽ không được gửi riêng lẻ. Thuật toán điều phối sẽ sử dụng các khuôn mẫu câu lệnh cấu trúc chặt chẽ, hoạt động như một hệ thống lắp ráp tự động. Nó nạp các khối ngữ cảnh vào khe lưu trữ thông tin, đồng thời gắn câu hỏi của người dùng vào khe truy vấn, kèm theo những chỉ thị hệ thống nghiêm ngặt buộc AI chỉ được phép trả lời dựa trên những dữ liệu vừa được cung cấp. Tất cả hợp nhất lại thành một siêu tài liệu duy nhất, hoàn chỉnh và chống đứt gãy thông tin. Siêu câu lệnh mang theo sự thật tuyệt đối này cuối cùng cũng được nạp vào mô hình ngôn ngữ lớn. Lúc này, LLM không còn bị ép phải lục lọi trong các trọng số neuron mơ hồ của nó để đoán ra câu trả lời. Bộ não trí tuệ nhân tạo giờ đây chuyển đổi trạng thái, thuần túy đóng vai trò là một động cơ suy luận và tổng hợp ngôn ngữ. Nó đọc hiểu ngữ cảnh được cung cấp, phân tích logic và trực tiếp trích xuất thông tin để định dạng lại thành một câu trả lời hoàn chỉnh, tự nhiên và chuyên nghiệp nhất. Sự thật được bảo tồn vẹn nguyên và vấn đề ảo giác thông tin bị triệt tiêu hoàn toàn bằng chính cấu trúc chặt chẽ của kỹ thuật kỹ sư câu lệnh. Một câu hỏi mang tính chiến lược thường xuyên được giới kiến trúc sư phần mềm đặt ra, tại sao chúng ta sử dụng RAG mà không áp dụng fine tuning, tức là huấn luyện lại toàn bộ mô hình? Dưới góc độ chi phí và độ trễ, fine tuning đòi hỏi hàng ngàn giờ chạy GPU tiêu tốn hàng chục ngàn đô la, và khi dữ liệu doanh nghiệp thay đổi, toàn bộ quá trình tốn kém đó phải được thực hiện lại từ đầu. Ngược lại, RAG tách bạch hoàn toàn kho tri thức và động cơ suy luận. Để cập nhật hệ thống RAG, kỹ sư chỉ cần nạp thêm văn bản mới vào vector database trong vài giây với chi phí gần như bằng không. RAG mang lại sự linh hoạt, tối ưu tài chính và khả năng cập nhật tri thức theo thời gian thực mà fine tuning không thể chạm tới. Khả năng mở rộng vô hạn của RAG đang đưa nó vượt ra khỏi các phòng thí nghiệm để trở thành hệ điều hành tri thức lõi cho các tập đoàn toàn cầu. Trong y tế, RAG quét qua hàng triệu phác đồ điều trị và hồ sơ bệnh án để cung cấp dữ liệu chẩn đoán tức thời. Trong pháp lý, hệ thống đối chiếu các tiền lệ án và điều luật phức tạp với độ chính xác tuyệt đối. Trong môi trường doanh nghiệp quy mô lớn, nó đóng vai trò là một trung tâm thần kinh nội bộ, phá vỡ các ốc đảo dữ liệu để kết nối tài liệu quy trình, mã nguồn và báo cáo tài chính. RAG không chỉ là một thủ thuật lập trình, nó là kiến trúc nền tảng cho thế hệ trí tuệ nhân tạo đáng tin cậy. Để hiện thực hóa toàn bộ các lý thuyết vừa trình bày, việc nắm vững cấu trúc mã nguồn là yếu tố tiên quyết đối với mọi kỹ sư hệ thống. Từ việc thiết lập các đối tượng LangChain, cấu hình API cho embedding, quản trị giao thức của vector database bằng Python, cho đến việc tối ưu hóa hiệu năng tính toán ma trận ở tầng thấp bằng C++. Mỗi dòng lệnh là một mảnh ghép của toàn bộ đường ống dẫn dữ liệu. Bạn có thể xem code đang chạy trên màn hình này nhé. Bạn cũng có thể tạm dừng video để xem kỹ hơn nhé. Nếu bạn đánh giá cao hàm lượng chất xám và kỹ thuật chuyên sâu trong video này, hãy tương tác với hệ thống bằng cách nhấn nút đăng ký và bật thông báo chuông để tiếp tục đồng hành cùng kênh Học Giải Thuật cùng HPN nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video nói về các hệ thống phức tạp hơn trong tương lai.